Điều tệ nhất khi nuôi một con vật là bạn biết chắc một ngày nào đó nó sẽ rời đi trước mình. Bạn nhìn thấy nó lớn lên, rồi trưởng thành, rồi yếu đi từng ngày. Nó vẫn nhìn bạn bằng đôi mắt như cũ, chỉ khác là mỏi hơn một chút. Nhiều con mèo sẽ trốn đi, tìm nơi yên tĩnh để ra đi một mình. Nhiều con chó nằm yên lặng, cũng không làm bạn lo thêm nữa. Không tiếng sủa, không tiếng kêu, chỉ còn lại khoảng lặng biết nói. Bạn biết rồi một ngày chúng sẽ ra đi, nhưng bạn vẫn chọn yêu hết lòng, như thể quên mất điều đó. Chó mèo nhà bạn từng làm gì khiến bạn nhớ mãi đến giờ? Hãy viết xuống để ai đó đang nhớ thú cưng của mình biết rằng họ không cô đơn.